Quý vị đang theo dõi bản tin nóng với những cập nhật mới nhất về tình hình thế giới. Chương trình hôm nay sẽ có những thông tin đáng chú ý sau. Thế trận toàn cầu nghẹt thở, Ukraine bên bờ vực, Mỹ, Nga, Trung, Triều Tiên đồng loạt tôn chiêu. Uy quyền của Donald Trump bị thách thức ngay trên đất Mỹ. Thẩm phán liên bang chặn sắc lệnh biên giới, tố ông vượt thẩm quyền. CIA vạch khả năng Putin từng can thiệp bầu cử năm 2016 để đưa Trump vào Nhà Trắng. Ở châu Âu, Ukraine như đang đứng trước vực thẳm, Mỹ bất ngờ siết viện trợ, xuất hiện cảnh báo Kyiv sụp đổ chỉ trong 2 tháng. Zelensky buộc phải xoay chiến lược, cầu viện châu Âu mua hộ vũ khí Mỹ, sẵn sàng thuê hệ thống phòng không để chống bão lửa Nga, liệu có khả thi? Nhưng đồng hồ đang đếm ngược 50.000 quân Nga đã áp sát biên giới và Triều Tiên có thể bơm thêm 30.000 lính vào chiến trường Ukraine, hỗ trợ Moscow tung cú đòn chốt hạ. Những diễn biến rúng động khác, xuất hiện bằng chứng Nga bắn hạ máy bay dân sự một nước gây thảm kịch. Iran bắt hàng trăm người giữa chiến dịch trấn áp gián điệp. Hamas cân nhắc đề xuất ngừng bắn cuối cùng do Trump thúc đẩy. Nhật Bản cảnh báo khí tài Trung Quốc áp sát quần đảo Tây Nam. Mở đầu là tin tức liên quan nội bộ nước Mỹ. Thưa quý vị, ngày 2 tháng 7, một thẩm phán liên bang đã giáng đòn mạnh vào chính sách nhập cư cứng rắn của Tổng thống Donald Trump khi ra phán quyết chặn đứng sắc lệnh cấm người di cư xin tị nạn tại biên giới Mỹ-Mexico. Trong tuyên bố gây chấn động, thẩm phán khẳng định ông Trump đã vượt quá thẩm quyền tổng thống vì tự ý ban bố tình trạng khẩn cấp quốc gia, phớt lờ các quy trình pháp lý hiện hành. Trong phán quyết dài 128 trang, thẩm phán Randall Moss nêu rõ, sắc lệnh ngày 20 tháng 1 của Tổng thống Trump cấm toàn bộ người nhập cư mà ông gọi là đang tham gia vào cuộc xâm lược qua biên giới phía Nam không được tiếp cận quyền xin tị nạn hay bất kỳ cơ chế bảo vệ nhân đạo nào. Theo thẩm phán liên bang Randall Moss, sắc lệnh này đã vượt quá giới hạn quyền lực mà hiến pháp và luật pháp liên bang trao cho một tổng thống. Ông Moss viết, không có điều khoản nào trong luật di trú, nhập tịch hay trong hiến pháp cho phép tổng thống đơn phương đưa ra quyền lực rộng như vậy. Đây được cho là cú đánh lớn vào chiến dịch trấn áp nhập cư của ông Trump, người tái đắc cử với cam kết siết biên giới mạnh tay. Dù số vụ vượt biên trái phép đã giảm mạnh kể từ khi ông trở lại Nhà Trắng, lệnh cấm tị nạn của ông Trump đã bị Liên đoàn Tự do Dân sự Hoa Kỳ ACLU kiện ngay từ tháng 2 với lập luận rằng lệnh này vi phạm cả luật Mỹ lẫn các công ước quốc tế. Phán quyết của ông Moss áp dụng cho toàn bộ nhóm người bị ảnh hưởng bởi sắc lệnh, bao gồm cả những người có thể bị ảnh hưởng trong tương lai. Nó không bị tác động bởi phán quyết gần đây của Tòa án tối cao về hạn chế các lệnh cấm toàn quốc. Thẩm phán Moss cũng cho chính quyền Trump 14 ngày để kháng cáo. Nhà Trắng đã lập tức phản ứng. Phát ngôn viên Nhà Trắng Abigail Jackson khẳng định, một thẩm phán địa phương không có quyền cản trở Tổng thống và nước Mỹ bảo vệ biên giới trước làn sóng người nhập cư trái phép. Chúng tôi tin sẽ được minh oan ở cấp phúc thẩm. Luật sư Lee Garland của ACLU gọi phán quyết là một chiến thắng pháp lý quan trọng. Tổng thống không thể đơn giản xóa bỏ luật của Quốc hội chỉ bằng cách gán nhãn những người xin tị nạn là quân xâm lược. Cũng liên quan đến chính trị Mỹ, báo cáo rà soát nội bộ của Cơ quan Tình báo Trung ương CIA công bố ngày 2 tháng 7 cho thấy quá trình soạn thảo bản đánh giá tình báo năm 2016 về việc Nga can thiệp bầu cử Hoa Kỳ đã có nhiều sai sót thủ tục. Tuy nhiên, CIA không bác bỏ kết luận rằng Tổng thống Nga Vladimir Putin đã chỉ đạo chiến dịch tấn công mạng và tung tin giả nhằm hỗ trợ cho ông Donald Trump vượt qua bà Hillary Clinton trong cuộc bầu cử tổng thống năm đó. Theo Reuters, bản rà soát cho biết mức độ tự tin cao mà CIA và FBI gắn cho kết luận này là chưa phù hợp và lẽ ra nên được đánh giá ở mức tự tin vừa phải, giống như Cơ quan An ninh Quốc gia NSA nhận định. Một trong những điểm bị chỉ trích là việc lãnh đạo các cơ quan tình báo can dự quá sâu và thời gian chuẩn bị báo cáo quá gấp rút dẫn đến những sai lệch trong quy trình phân tích. Dù vậy, CIA khẳng định báo cáo nền tảng vẫn đáng tin cậy và không phủ nhận rằng ông Putin đã tìm cách tác động cuộc bầu cử nghiêng về phía ông Trump. Tổng thống Trump cũng từng nhiều lần bác bỏ bản đánh giá này và khẳng định ông tin vào lời phủ nhận của lãnh đạo Nga. Một báo cáo lưỡng đảng Thượng viện Mỹ năm 2018 cũng đi đến kết luận tương tự CIA.
Trên bàn cờ chiến lược Đông Âu, các quyết định bất ngờ của Mỹ như một cú xoay chuyển lạnh lùng có thể đẩy Ukraine vào thế trận bất lợi. Chính quyền Trump vừa ra lệnh đình chỉ một phần viện trợ quân sự, bao gồm những lô vũ khí đã sẵn sàng xuất kho từ Ba Lan. Diễn biến này khiến tuyến tiếp vận sống còn của Kyiv bị chặn đứng ngay trước cửa chiến trường. Theo Wall Street Journal, các nguồn tin từ Nhà Trắng và Quốc hội Mỹ tiết lộ số vũ khí bị tạm ngưng chuyển giao, bao gồm hơn 20 tên lửa phòng không Patriot PAC-3, hơn 20 hệ thống phòng không vác vai Stinger, tên lửa đối đất Hellfire, cùng với hơn 90 tên lửa không đối không AIM-120 Abrams. Lầu Năm Góc khẳng định đây không phải là dấu hiệu Mỹ sẽ chấm dứt hoàn toàn viện trợ cho Ukraine. Thay vào đó, Bộ Quốc phòng đang xây dựng các phương án hỗ trợ quân sự phù hợp với mục tiêu lớn hơn của Tổng thống Trump, đó là chấm dứt cuộc chiến. Theo tờ báo Bill của Đức, quyết định ngừng viện trợ vũ khí của Mỹ có thể khiến tình hình Ukraine trở nên nguy cấp trong vòng chưa đầy 2 tháng. Dẫn lời các chuyên gia quân sự, tờ báo cho biết lực lượng Ukraine sẽ không đủ sức đối đầu với Nga trên nhiều mặt trận nếu không còn nguồn hỗ trợ từ Washington. Đại sứ Mỹ tại NATO Matthew Whitaker xác nhận với Fox News rằng việc đình chỉ viện trợ là một phần trong chính sách nước Mỹ trên hết. Ông nhấn mạnh Mỹ cần tập trung bảo vệ năng lực phòng thủ chiến lược của chính mình, đặc biệt là đảm bảo đủ tên lửa Patriot. Tờ Bill cho biết việc thiếu tên lửa Patriot sẽ giáng đòn nặng nề vào hệ thống phòng không Ukraine, vì đây là loại vũ khí duy nhất đủ sức đánh chặn tên lửa đạn đạo của Nga. Thiếu đạn GMLRS cũng khiến các hệ thống HIMARS gần như trở nên vô dụng. Chuyên gia quốc phòng Carlo Masala cảnh báo Ukraine chỉ còn đủ vũ khí phương Tây dùng đến cuối mùa hè, sau đó tình hình sẽ trở nên nguy cấp. Về phía mình, Tổng thống Trump nhiều lần đặt nghi vấn về việc viện trợ vô hạn cho Ukraine và không đưa ra cam kết cụ thể nào trong cuộc gặp Tổng thống Zelensky tại hội nghị thượng đỉnh NATO ở La Hay. Moscow thì khẳng định viện trợ phương Tây chỉ kéo dài cuộc xung đột mà không thay đổi kết cục. Trong bối cảnh nguồn viện trợ vũ khí từ Mỹ đang cạn dần, Ukraine tuyên bố sẽ thay đổi chiến lược, sẵn sàng mua hoặc thuê hệ thống phòng không để đối phó làn sóng tấn công dữ dội từ Nga. Tuyên bố trên được Thứ trưởng Ngoại giao Ukraine Andriy Sybiha đăng trên nền tảng X ngày 2 tháng 7. Thứ trưởng Sybiha chỉ ra, riêng trong tháng 6, Nga đã phóng hơn 330 tên lửa, trong đó có 80 tên lửa đạn đạo cùng 5.000 UAV và 5.000 bom có điều khiển nhắm vào Ukraine. Ông gọi đây là bằng chứng rõ ràng cho thấy Điện Kremlin không hề có ý định hòa bình bất chấp nỗ lực ngoại giao từ phía Mỹ. Ông cũng viện dẫn số liệu Liên Hợp Quốc cho thấy số thương vong dân thường tại Ukraine đã tăng 37% trong 6 tháng qua. Nhấn mạnh, số lượng quá lớn tên lửa, UAV, bom, đặc biệt là tên lửa đạn đạo, càng khẳng định tính cấp bách của việc tăng cường lá chắn phòng không. Ukraine cần thêm hệ thống đánh chặn, chúng tôi sẵn sàng mua hoặc thuê nếu cần. Ông cũng kêu gọi đầu tư mạnh hơn vào ngành công nghiệp quốc phòng Ukraine, bao gồm UAV đánh chặn và hệ thống phòng không nội địa, đồng thời nhấn mạnh Kyiv đang nỗ lực tự phát triển năng lực, nhưng cần sự hỗ trợ ngay lúc này trước quy mô tấn công của Nga. Cách duy nhất để buộc Moscow dừng chiến là sự gia tăng áp lực và sức mạnh phòng thủ của Ukraine. Bên cạnh đó, Ukraine đang đề xuất một chiến lược mới, kêu gọi Washington cho phép các nước châu Âu dùng ngân sách quốc phòng để mua vũ khí Mỹ và chuyển giao cho Kyiv. Theo Politico, kế hoạch này đang được một số chính phủ châu Âu thảo luận nhằm duy trì hỗ trợ quân sự trong bối cảnh Lầu Năm Góc tạm dừng giao các lô tên lửa Patriot, đạn pháo chính xác và nhiều khí tài then chốt. Nguồn tin từ Quốc hội Mỹ xác nhận Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã điều chỉnh yêu cầu viện trợ. Thay vì xin tài trợ trực tiếp, Ukraine hiện muốn được mua vũ khí bằng tiền của châu Âu. Tuy nhiên, việc chuyển giao vũ khí Mỹ vẫn cần sự phê duyệt của Washington, điều chưa chắc chắn dưới thời Tổng thống Trump. Ông Zelensky đã gặp người đồng cấp Trump bên lề thượng đỉnh NATO tại Hà Lan tuần trước. Một số nguồn mô tả cuộc gặp là tích cực và đầy chia sẻ. Trong đó, ông Trump tỏ ý cân nhắc cung cấp thêm hệ thống phòng không Patriot, dù chưa có hành động cụ thể nào. Giữa lúc đó, CNN dẫn tin tình báo từ Kyiv cảnh báo Triều Tiên đang chuẩn bị điều thêm 30.000 binh sĩ tới chiến trường Ukraine để hỗ trợ Nga, nâng tổng số quân viện trợ lên hơn 40.000 người, gấp 3 lần lực lượng đã triển khai trước đó.
New York Post ngày 2 tháng 7 cho biết, đầu năm nay Bình Nhưỡng từng gửi khoảng 12.000 binh sĩ tham gia chiến dịch tái kiểm soát vùng Kursk. Trong đợt tăng cường lần này, Triều Tiên được cho là sẽ triển khai quân sát các tuyến đầu, phục vụ các chiến dịch tấn công quy mô lớn trong những tháng tới. Tình báo Ukraine cho biết, Bộ Quốc phòng Nga cam kết sẽ đảm bảo đầy đủ huấn luyện, trang bị vũ khí và hậu cần cho binh sĩ Triều Tiên ngay khi họ đến mặt trận. Đồng thời, các tàu chở hàng và máy bay vận tải lớn đã xuất hiện tại sân bay Sunan, nơi từng phục vụ các đợt triển khai trước đây. Cảnh báo này trùng khớp với nhận định từ tình báo Hàn Quốc cho biết Nga đang lên kế hoạch tổng tấn công mới trong vòng 2 tháng tới và có thể sử dụng hàng chục nghìn lính Triều Tiên làm mũi nhọn đột phá. Trọng điểm có thể là khu vực Sumy, nơi đặt sở chỉ huy phản công của Ukraine và từng bị đe dọa trong chiến dịch kiểm soát vùng Kursk. Tổng tư lệnh Ukraine Oleksandr Syrskyi cho biết Nga đang tập trung khoảng 50.000 quân tại biên giới Sumy, nơi ông Putin từng tuyên bố lập vùng đệm an ninh. Theo tình báo, Ukraine và Hàn Quốc đã có khoảng 600 binh sĩ Triều Tiên thiệt mạng và hàng nghìn người bị thương trong các trận đánh tại Ukraine. Bộ Quốc phòng Romania cho biết đã điều 2 chiến đấu cơ F-16 vào đêm ngày 2 tháng 7 sau khi Nga tiến hành đợt tấn công bằng UAV vào Ukraine. Cuộc không kích của Moscow nhắm vào cảng Ismail nằm đối diện vùng Tusi của Romania, bên kia sông Danube. Theo Newsweek, Nga sử dụng từ 12 đến 13 UAV Shahed để tấn công hạ tầng cảng và du lịch ở Ismail. Ukraine tuyên bố bắn hạ 40 trong tổng số 114 UAV, trong khi 39 chiếc khác lạc mục tiêu, không có thương vong được ghi nhận. Dù các UAV từng rơi vào lãnh thổ NATO như Romania, các sự cố này chưa bị xem là hành động tấn công cố ý. Tuy nhiên, theo quy ước, NATO phải coi bất kỳ cuộc tấn công nào vào thành viên là hành động gây chiến và phải đáp trả. Ba Lan cũng xác nhận đã phối hợp điều tiêm kích khi Nga không kích diện rộng vào Ukraine cuối tuần qua. Ở diễn biến khác, thưa quý vị, một đoạn ghi âm chấn động vừa được báo chí Azerbaijan công bố hé lộ nghi vấn quân đội Nga ra lệnh bắn hạ một máy bay dân sự của hãng hàng không Azerbaijan Airlines, dẫn đến vụ rơi máy bay thảm khốc gần thành phố Altau, Kazakhstan vào ngày 25 tháng 12 năm ngoái. Theo trang tin phân tích chính trị Minva Politica, một cổng thông tin tiếng Nga có trụ sở tại Azerbaijan, đoạn ghi âm được gửi đến tòa soạn kèm theo thư nặc danh chứa nhiều tài liệu liên quan đến vụ việc. Trong đó có bản giải trình của chỉ huy hệ thống phòng không Dmitry Baradichuk, người khẳng định ông đã khai hỏa theo lệnh từ Bộ Quốc phòng Nga khi máy bay đang tiến gần không phận thành phố Grozny. Minva Politica cho biết họ cũng nhận được video, ghi âm và tài liệu kỹ thuật cho thấy tình trạng thiết bị quân sự xuống cấp nghiêm trọng. Nội dung bức thư có đoạn: 8 giờ 13 phút 30 giây, tôi ra lệnh khai hỏa vào mục tiêu. 8 giờ 13 phút 33 giây, tên lửa được phóng. 8 giờ 13 phút 47 giây, hệ thống máy tính trung tâm BM-72V6 thông báo mục tiêu bị trượt. 8 giờ 13 phút 48 giây, tôi tiếp tục ra lệnh khai hỏa lần 2. Các nhà báo cũng công bố đoạn ghi âm được cho là ghi lại giọng một người đàn ông đọc tọa độ trùng khớp với báo cáo, sau đó hô to: bắn, tôi bảo bắn ngay. Một tiếng nổ vang lên, tiếp theo là mệnh lệnh, lần nữa, bắn thêm phát nữa, sau khi được báo cáo rằng tên lửa đầu tiên không trúng mục tiêu. Hiện phía Nga chưa đưa ra bình luận chính thức, nhưng vụ việc đang làm dấy lên làn sóng lo ngại nghiêm trọng về khả năng máy bay dân sự đã bị quân đội Nga nhắm bắn, một cáo buộc có thể khiến tình hình khu vực thêm căng thẳng. Căng thẳng giữa Nga và Azerbaijan còn leo thang vì nhiều lý do khác. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga bà Maria Zakharova ngày 2 tháng 7 kêu gọi công dân nước này cân nhắc tình hình trước khi đến Azerbaijan trong bối cảnh quan hệ hai nước lao dốc. Trước đó một ngày, đại sứ Azerbaijan tại Nga đã bị triệu tập để nhận công hàm phản đối liên quan đến hành động không thể chấp nhận của Baku với hãng tin Sputnik Azerbaijan, bao gồm việc hủy các sự kiện song phương và bắt giữ nhà báo. Theo AVPro, căng thẳng song phương bùng phát từ ngày 27 tháng 6 khi Nga bắt giữ gần 50 người gốc Azerbaijan tại Yekaterinburg với cáo buộc liên quan đến các vụ án trong quá khứ. Việc có 2 người thiệt mạng trong quá trình truy bắt khiến Azerbaijan phản đối gay gắt và yêu cầu điều tra. Đáp trả, ngày 30 tháng 6, lực lượng an ninh Azerbaijan đột kích văn phòng Sputnik, bắt giữ 7 người, cáo buộc hoạt động gián điệp và tài trợ bất hợp pháp.
Một tòa án Baku đã ra lệnh tạm giam 8 công dân Nga trong 4 tháng. Phía Nga tố cáo không được tiếp cận lãnh sự và chỉ trích Baku vi phạm thông lệ quốc tế. Chuyển sang tình hình Trung Đông, thưa quý vị, Newsweek ngày 2 tháng 7 dẫn lời các quan chức và tổ chức nhân quyền cho biết chính quyền Iran đã xử tử 6 người và bắt giữ hơn 700 người trong chiến dịch trấn áp gián điệp trên toàn quốc, diễn ra song song với cuộc chiến kéo dài 12 ngày giữa Iran và Israel. Trung tâm Nhân quyền Iran cho biết các vụ xử tử diễn ra sau các phiên xét xử chớp nhoáng trong bối cảnh các vụ không kích của Israel vào chương trình hạt nhân của Tehran đã phơi bày mức độ xâm nhập của cơ quan tình báo Israel vào Iran. Người phát ngôn tư pháp Iran, ông Asghar Jahagi, nói nhiều người bị bắt vì làm gián điệp cho chế độ Do Thái. Quốc hội Iran cũng đang thúc đẩy dự luật tăng hình phạt đối với tội gián điệp, bao gồm cả án tử hình. Khoảng 300 người bị bắt do hoạt động trên mạng xã hội, theo HRANA, một tổ chức nhân quyền có trụ sở tại Mỹ. Ân xá quốc tế cáo buộc Iran đang vũ khí hóa án tử để trấn áp người dân trong thời kỳ xung đột. Chiến dịch này tạo ra làn sóng lo sợ sâu rộng, khiến nhiều người Iran thay đổi cách ăn mặc để tránh bị nghi ngờ là phản quốc. Reuters ngày 2 tháng 7 đưa tin Hamas đang nghiên cứu đề xuất ngừng bắn mới tại Gaza mà Tổng thống Mỹ Donald Trump gọi là đề xuất cuối cùng trong bối cảnh áp lực gia tăng buộc các bên chấm dứt cuộc chiến kéo dài gần 2 năm. Theo Hamas, các phương án mới do Ai Cập và Qatar làm trung gian đang được cân nhắc với điều kiện tiên quyết là Israel phải rút quân hoàn toàn khỏi Gaza. Tuy nhiên, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu vẫn giữ lập trường cứng rắn tuyên bố sẽ không còn Hamas, sẽ không có Hamastan, chúng tôi kết thúc rồi. Đề xuất hiện tại theo Washington bao gồm lệnh ngừng bắn 60 ngày, trao đổi tù nhân và trả tự do cho các con tin còn sống. Hamas từng yêu cầu sửa đổi các điều khoản, điều mà phái đoàn của ông Trump cho là không thể chấp nhận được. Ngoại trưởng Israel Gideon Saar cho biết có một số tín hiệu tích cực và Israel sẵn sàng đàm phán gián tiếp. Trong khi đó, phe đối lập ở Israel tuyên bố sẽ không cản trở thỏa thuận nếu đạt được. Hiện Hamas vẫn chưa đưa ra phản hồi chính thức và đang tìm kiếm thêm làm rõ từ các bên trung gian. Tại châu Á, Nhật Bản cho biết Trung Quốc đã triển khai tàu do thám, máy bay tuần tra và UAV hoạt động gần quần đảo phía Tây Nam nước này trong những ngày qua. Newsweek ngày 2 tháng 7 cho biết, Bộ Quốc phòng Nhật Bản phát hiện tàu tình báo Trung Quốc CNS Yu Henshin số hiệu 798 đi qua eo biển Miyako hồi tuần trước, di chuyển từ biển Hoa Đông đến biển Philippines, nơi tàu sân bay Mỹ USS George Washington đang hoạt động. Sau đó, Trung Quốc tiếp tục điều máy bay tuần tra Y-9 và UAV trinh sát BZK-005 bay qua vùng biển phía nam Okinawa trước khi trở về lãnh thổ. Kế tiếp, Nhật Bản theo dõi thêm 2 UAV Trung Quốc khác bay qua eo biển giữa Đài Loan và đảo Yonaguni của Nhật. Lực lượng phòng vệ Nhật Bản đã xuất kích tiêm kích để phản ứng. Bộ Thông tin Campuchia cho biết đã ghi nhận khoảng 1.800 vụ phát tán tin giả trong nửa đầu năm 2025. Làn sóng sai lệch thông tin liên quan đến căng thẳng biên giới với Thái Lan tăng vọt trong quý 2. Riêng các nội dung xuyên tạc về tranh chấp biên giới đã chiếm tới 180 trường hợp, trở thành chủ đề bị bóp méo nhiều nhất trong giai đoạn này. Đáng lo ngại, nhiều tin giả trong số đó được tạo ra bằng công nghệ AI nhằm giả mạo hình ảnh lãnh đạo, cơ quan chức năng và cả người dân Campuchia. Bộ Thông tin Campuchia cảnh báo việc lợi dụng AI để tạo nội dung lừa đảo, bôi nhọ hoặc phục vụ mục tiêu chính trị không chỉ xâm phạm quyền riêng tư, danh dự cá nhân mà còn gây tổn hại uy tín quốc gia. Tin giả lan truyền có thể đe dọa an ninh quốc gia, làm suy yếu tinh thần lực lượng bảo vệ biên giới và ảnh hưởng đến quan hệ đối ngoại trong thời điểm nhạy cảm. Người phát ngôn Tab Ashnatrik chỉ trích các nhà báo và người làm nội dung tại nước ngoài vì vi phạm đạo đức nghề nghiệp, sử dụng truyền thông như công cụ chính trị cho các nhóm cực đoan, gây tổn hại nghiêm trọng đến uy tín báo chí Campuchia và quốc tế. Thưa quý vị, Liên minh châu Âu EU vừa thúc giục Trung Quốc chấm dứt hạn chế xuất khẩu đất hiếm và cảnh báo sự hỗ trợ của các công ty Trung Quốc cho cuộc chiến của Nga tại Ukraine đang đe dọa nghiêm trọng an ninh châu Âu. Theo Reuters, tuyên bố được đưa ra sau cuộc gặp ngày 2 tháng 7 giữa cao ủy phụ trách chính sách đối ngoại EU Kaja Kallas và Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị tại Brussels.
bà Kallas yêu cầu Trung Quốc ngay lập tức chấm dứt các hành vi bóp méo thị trường, bao gồm hạn chế xuất khẩu đất hiếm, đồng thời kêu gọi cải thiện cân bằng thương mại và khả năng tiếp cận thị trường hai bên. Về Ukraine, bà nhấn mạnh các công ty Trung Quốc đang cung cấp linh kiện quan trọng cho máy bay không người lái và vũ khí Nga. EU yêu cầu Bắc Kinh ngừng mọi hỗ trợ vật chất cho ngành công nghiệp quốc phòng Nga và ủng hộ một lệnh ngừng bắn toàn diện bền vững. Cuộc gặp nhằm chuẩn bị cho hội nghị thượng đỉnh EU-Trung Quốc dự kiến diễn ra vào ngày 24 đến ngày 25 tháng 7 tại Bắc Kinh, với sự tham dự của Chủ tịch Tập Cận Bình và Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen. Tổng giám đốc điều hành Meta Mark Zuckerberg vừa tuyên bố thành lập Meta Super Intelligence Lab (MSL), một đơn vị hoàn toàn mới với sứ mệnh đầy tham vọng, phát triển những hệ thống AI vượt xa trí tuệ con người. Sáng kiến này chính thức ra mắt ngày 30 tháng 6, đánh dấu bước ngoặt chiến lược khi Meta hợp nhất toàn bộ các nhóm nghiên cứu và sản phẩm AI cốt lõi dưới một mái nhà Meta Super Intelligence Labs với khát vọng tạo ra siêu trí tuệ cá nhân cho toàn nhân loại. Dẫn dắt phòng thí nghiệm mới là Alexander Wang, nhà sáng lập Scale AI, 28 tuổi, người vừa gia nhập Meta với vai trò giám đốc AI sau thương vụ đầu tư khổng lồ 14 tỷ đô la của Meta vào công ty gắn nhãn dữ liệu do ông sáng lập. Wang dự kiến sẽ sát cánh cùng Doug Friedman, cựu CEO GitHub, vào một đội ngũ tinh nhuệ gồm các kỹ sư AI cấp cao đến từ OpenAI, DeepMind và Anthropic. Trong một bản ghi nhớ nội bộ, mô tả đây là bước ngoặt lịch sử của Meta, Mark Zuckerberg nhấn mạnh khi tốc độ phát triển AI ngày càng bùng nổ, tương lai về siêu trí tuệ đang dần lộ diện trước mắt chúng ta. Tôi tin đây chính là khởi đầu của một kỷ nguyên hoàn toàn mới của nhân loại và tôi cam kết sẽ làm mọi điều cần thiết để Meta trở thành người dẫn đầu cuộc đua này. Theo RT, việc ra mắt Meta Super Intelligence Lab diễn ra trong bối cảnh cuộc chạy đua AI toàn cầu đang nóng hơn bao giờ hết, khi các gã khổng lồ công nghệ Mỹ phải đối mặt với áp lực ngày càng lớn, không chỉ từ chính đối thủ nội địa mà còn từ sự trỗi dậy đáng báo động của Trung Quốc. Hồi tháng 1, giới công nghệ và các nhà đầu tư phương Tây đã chấn động trước sự xuất hiện của DeepSeek, một startup AI Trung Quốc, tuyên bố rằng mô hình của họ vượt mặt cả ChatGPT của OpenAI, đặc biệt về hiệu suất và chi phí vận hành. Thêm vào đó, Tổng thống Donald Trump đã tung ra sáng kiến Stargate trị giá 500 tỷ đô la, một chiến lược liên bang toàn diện nhằm bảo vệ và củng cố vị thế dẫn đầu của nước Mỹ trong kỷ nguyên AI siêu trí tuệ. Kế hoạch này bao gồm các khoản ưu đãi khổng lồ cho khu vực tư nhân, các biện pháp siết chặt kiểm soát xuất khẩu chip tiên tiến, cùng sự hợp tác trực tiếp giữa các tập đoàn công nghệ lớn của Mỹ với Lầu Năm Góc và các cơ quan an ninh quốc gia. Các đồng minh của Tổng thống Trump mô tả AI là dự án Manhattan của thế hệ chúng ta, nhấn mạnh rằng tương lai của nền văn minh nhân loại phải do Hoa Kỳ lãnh đạo. Tổng giám đốc điều hành OpenAI Sam Altman cam kết rằng công ty của ông sẽ hỗ trợ chính phủ Hoa Kỳ bảo vệ vị thế dẫn đầu của Hoa Kỳ trong AI nhằm bảo vệ các giá trị dân chủ. Làng Sohos, miền Bắc Hy Lạp, những ngày này lại rộn ràng với những trận đấu vật nghẹt thở, một truyền thống nghìn năm vẫn được gìn giữ nguyên vẹn. Trên sân bóng làng, các đô vật từ nghiệp dư đến chuyên nghiệp, trong nước lẫn quốc tế, trút bỏ mọi trang phục, chỉ khoác trên người chiếc kidsbed bằng da, toàn thân phủ kính dầu và lao vào những cuộc so tài nảy lửa, nơi sức mạnh, sự khéo léo và mưu mẹo được đẩy đến giới hạn. Chủ tịch câu lạc bộ đấu vật Sohos, ông Konstantinos Kokoselis, tự hào khẳng định, truyền thống này đã có từ thời cổ đại và vẫn sống sót qua suốt những năm tháng Hy Lạp bị đế chế Ottoman thống trị. Ở Hy Lạp cổ đại, các vận động viên thường tự xoa dầu ô liu trước khi bước vào đấu trường Olympic, vừa để bảo vệ cơ thể, vừa để tăng vẻ đẹp hình thể. Truyền thống ấy vẫn còn nguyên vẹn tại ngôi làng Sohos, nơi hàng chục đồ vật từ Hy Lạp, các nước Balkan lân cận cho đến Thổ Nhĩ Kỳ đổ về tranh tài trong những trận đấu vật dầu khốc liệt. Có những gương mặt mới như Ioannis Liolis, 26 tuổi, lớn lên cùng truyền thống này nhưng chỉ mới lần đầu bước lên sới vật. Và cũng có những tay lão luyện như Yuvati Vasily từ Bắc Macedonia, đô vật chuyên nghiệp của đội tuyển quốc gia Skopje, người từng 3 lần tham dự lễ hội và 2 lần giành chiến thắng. Cả hai đều thừa nhận đây là thử thách không hề dễ dàng. Lớp dầu trong bóng khiến việc khống chế đối thủ trở nên vô cùng gian nan. Trận đấu kéo dài nửa giờ, ai ghim được lưng đối phương xuống sân cỏ là người chiến thắng. Theo Reuters, lễ hội truyền thống này được tổ chức vào ngày lễ kính các thánh tông đồ theo lịch chính thống giáo, ngay tại ngôi làng nhỏ cách Thessaloniki khoảng 60 km về phía đông bắc. Và nội dung vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.